Chương trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức hàng tuần kỳ thứ 257 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bệnh viêm mũi tuy không gây nguy hiểm đến tính mạng, nhưng nó gây ra rất nhiều phiền toái trong cuộc sống. Ngày ngày cứ phải mang kè kè theo mình một bịch khăn giấy để đối phó với tình trạng hắt hơi sổ mũi liên tục. Đó là bệnh viêm xoang mũi. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về phương pháp chẩn đoán, điều trị và phòng ngừa căn bệnh viêm xoang. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, Ngọc Quyên rất vui khi gặp lại bác sĩ trong chương trình phổ biến kiến thức y học kỳ thứ 257 của Phòng Khám Thạnh Trị ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, với đề tài ngày hôm nay là bệnh viêm mũi xoang. Thưa bác sĩ, trong chương trình kỳ trước thì bác sĩ đã nói về các nguyên nhân và triệu chứng của căn bệnh viêm mũi xoang. Thì trong chương trình hôm nay, bác sĩ có thể cho biết làm cách nào để chẩn đoán được người ta bị viêm mũi xoang không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đối với căn bệnh viêm mũi xoang thì vấn đề chẩn đoán nó cũng đơn giản hơn những cái bệnh lý khác. Dạ. Thì các bác sĩ chủ yếu là dựa vào hai cái triệu chứng, một là cái triệu chứng lâm sàng, hai nữa là dựa vào các cái triệu chứng cận lâm sàng. Thì đối với một cái viêm xoang thì người ta phân ra làm hai cái loại viêm xoang. Một là các cái triệu chứng của viêm xoang cấp tính và thứ hai là các cái triệu chứng của viêm xoang mãn tính. Thì đối với lại các cái tiêu chuẩn để chẩn đoán một cái bệnh nhân bị viêm xoang cấp tính thì chủ yếu nhất vẫn là dựa vào các cái triệu chứng lâm sàng, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Thì đối với các cái triệu chứng lâm sàng thì nó có một cái triệu chứng đặc hiệu là bệnh nhân cảm thấy sốt, mệt mỏi, có thể là đau họng hay là ho khan, và cái triệu chứng đặc thù của nó là chảy nước mũi, hắt xì, và nếu mà cái giai đoạn nó có phù nề thì nó có thể là gây nghẹt mũi. Nó thường xuyên chảy cái dịch nước mũi ra. Dạ. Với cái dịch nó có thể là trong cái giai đoạn đầu, giai đoạn sau thì nó có thể vàng hoặc đục nếu mà nó có nhiễm trùng, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Thứ ba nữa là có cái triệu chứng nhức đầu. Nhức đầu thì tùy theo cái vị trí của xoang mà cái bệnh nhân đó sẽ có những cái vị trí nhức đầu tương xứng. Lấy ví dụ như là nhức đầu do cái viêm xoang sàng thì nó nhức đầu ở vùng trong hai cái thái dương này và nó nhức ra sau chậm. Còn đối với lại viêm xoang trán thì nó nhức ở cái vùng trán. Còn những cái bệnh nhân mà viêm xoang hàm thì nó nhức ở hai cái vùng gò má này. Dạ. Thì mỗi một cái vị trí nó có những cái điểm nhức đầu khác nhau. Cái nhức đầu thì nó cũng tùy theo từng người bệnh. Nó có thể nhức đầu ê ẩm liên tục, nó cũng có thể là nhức đầu từng cơn, và đặc biệt của nó là nó nhức đầu vào buổi sáng, thưa Ngọc Quyên. Rồi nếu mà cái giai đoạn mà nó có các cái tổn thương thần kinh thì nó có thể là ảnh hưởng tới cái khứu giác. Người bệnh là cảm thấy là mình ngửi nó giảm cái cảm giác ngửi đi, các cái mùi vị nó không còn được nhạy bén như lúc đầu nữa. Rồi nó ảnh hưởng tới cái thính giác thì nó có thể làm cho người bệnh là nghe kém, ù tai. Đối với những cái cơ sở mà có điều kiện thì mình áp dụng cái biện pháp nội soi. Thì khi mà mình nội soi thì mình chủ yếu là mình kiểm tra coi là các cái xoang nó có tiết dịch nhiều hay không, cái niêm mạc nó có bị phù nề, viêm nhiễm hay không, thì từ đó mình đưa ra một cái chẩn đoán người đó bị bệnh viêm xoang cấp tính. Dạ. Thì đối với viêm xoang cấp tính thì nó chỉ chủ yếu là dựa vào các cái triệu chứng lâm sàng như vậy thôi. Dạ, thưa bác sĩ, còn đối với viêm xoang mãn tính thì mình dựa vào cái tiêu chuẩn gì ạ? Đối với viêm xoang mãn tính thì thứ nhất là mình dựa vào cái tiền sử của người bệnh. Nó có những cái triệu chứng viêm xoang trước đây hay chưa, như những cái triệu chứng mà tôi vừa trình bày trên đối với lại cái viêm xoang cấp tính. Và nếu mà cái bệnh sử người ta có ít nhất là cách đây khoảng trên 12 tuần mà nó có những cái triệu chứng viêm xoang cấp tính như vậy, thì đó cũng là một cái tiêu chuẩn. Bởi vì nếu mà có viêm xoang cấp tính mà trên 12 tuần không khỏi thì mình có thể là chẩn đoán người ta bị bệnh viêm xoang mãn tính, là thưa Ngọc Quyên. Dạ. Thì thứ nhất là các cái triệu chứng lâm sàng cũng tương tự như cái triệu chứng lâm sàng của cấp tính tôi vừa trình bày ở trên. Thứ hai nữa là người ta dựa vào các triệu chứng cận lâm sàng. Thì thứ nhất là nội soi. Thì nội soi nó sẽ cho phép bác sĩ đánh giá cái tình trạng dịch ở các cái khe mũi, rồi các cái ngóc ngách của các cái xoang, Ngọc Quyên, nó có dịch hay không, nó có tắc nghẽn hay không. Rồi qua cái nội soi mình cũng có thể xác định được là nó có các cái dị tật bất thường ở cái vùng mũi của mình không, như là polyp
hay là như là vẹn vách ngăn, hay là nó có cái phì đại cuống mũi, thì dựa vào các cái tiêu chuẩn của nội soi. Thì thường là Ngọc Quyên biết là nội soi là một cái biện pháp rất là phổ biến. Hầu hết là các cơ sở y tế đều có cái máy nội soi này, cho nên là cái tiêu chuẩn mà nội soi đó thì nó dễ áp dụng hơn ở mọi cái cơ sở y tế. Dạ. Thứ hai nữa là người ta dựa vào các cái hình ảnh cận lâm sàng tân tiến khác như là CT hay MRI. Dạ. Thì đối với lại các cái phương tiện như CT hay MRI thì chủ yếu là người ta đã đánh giá cái mức độ tổn thương của cái xoang. Đồng thời người ta cũng loại trừ được những cái nguyên nhân khác như là những cái khối u chẳng hạn. Dạ. Thì người ta đánh giá được những cái khối u ở xa nó có thể xâm lấn đến cái khu vực các xoang đó hay không, hay là nó có những cái bất thường gì, thì người ta dùng các cái biện pháp như là CT, MRI. Dạ. Còn X-quang thì thường là trước đây đó thì người ta hay áp dụng X-quang, người ta chụp ở cái tư thế lông đô hịt đó, thì người ta cũng đánh giá được cái mức độ viêm nhiễm, nhưng mà cái X-quang thì nó không đặc hiệu, cho nên là hiện nay thì người ta cũng ít dùng cái X-quang thường quy Ngọc Quyên. Dạ. Thứ ba nữa là nếu mà mình điều trị một cái bệnh nhân mà trên 12 tuần nó cứ tái đi tái lại nhiều lần, nó không có đáp ứng với kháng sinh, thì mình có thể lấy cái dịch tiết của mũi xoang đó mình cho làm kháng sinh độ để mình xác định coi người bệnh có kháng với các cái loại kháng sinh nào không, hay là bệnh nhân có dị ứng với lại cái kháng sinh nào hay không, thì dựa vào đó bác sĩ sẽ đưa ra cái phác đồ điều trị cho nó phù hợp. Dạ. Cái thứ tư nữa là sinh thiết. Nếu mà cái người bệnh có bác sĩ mà nghi ngờ cái người bệnh đó có những cái đặt cái vấn đề mà nó có nghi ngờ là có những khối u, thì lúc đó bác sĩ sẽ cho làm sinh thiết để loại trừ những nguyên nhân do ung thư. Và cuối cùng thì mình cũng không quên là phải chụp X-quang cái hàm. Ngọc Quyên biết rằng đối với lại các cái bệnh lý về răng, đặc biệt là những cái răng số 4, số 5, số 6 ở cái hàm trên, thì nó liên quan mật thiết với lại cái xoang hàm. Đã có rất là nhiều trường hợp chúng tôi khám mà không biết là cái nguyên nhân nào làm cho người bệnh cứ tái đi tái lại rất là nhiều lần mà không khỏi. Thì cuối cùng mình kiểm tra cái răng, thì người bệnh là bị hư hết những cái răng ở trong cùng đó Ngọc Quyên, và nó ảnh hưởng tới cái xoang. Thì lúc đó chúng tôi mời các bác sĩ nha khoa qua, người ta giải quyết triệt để những cái răng đó, người ta điều trị cho nó dứt điểm những cái nhiễm trùng ở những cái ổ răng đó, rồi mình phối hợp điều trị cái xoang, thì một thời gian là nó sẽ hết dứt điểm luôn. Thì đó là mình tìm ra được cái nguyên nhân, cho nên là mình phải khám một bệnh nhân toàn diện như vậy để mình đánh giá và đưa ra những cái chẩn đoán nguyên nhân nữa, thì mình điều trị nó mới hiệu quả. Dạ thưa bác sĩ, khi mà một bệnh nhân được chẩn đoán là bị viêm mũi xoang rồi thì có những cái phương pháp điều trị nào không ạ? Đối với lại một cái bệnh nhân viêm xoang đó thì thực ra thì nó không có gây nguy hiểm đến tính mạng, nhưng mà nó gây ra rất nhiều những cái triệu chứng khó chịu, nó ảnh hưởng đến cái cuộc sống thường ngày của người bệnh, thưa Ngọc Quyên. Nếu mà mình không có điều trị thì nó sẽ chuyển sang cái giai đoạn mãn tính rất là khó chịu. Ngọc Quyên vẫn nghe thấy các bác sĩ thường nói đùa là lai rai như tai mũi họng, tức là nó cứ dai dẳng, nó cứ tái đi tái lại, rất là khó điều trị. Do đó mà mình phải chẩn đoán sớm, điều trị tích cực từ lúc đầu, và đặc biệt là mình phải tìm ra được cái nguyên nhân để mình điều trị, thì nó sẽ đạt được kết quả cao. Bệnh viêm xoang thì hiện nay nó được điều trị bằng hai cái phương pháp. Thứ nhất là điều trị nội khoa, thì bao giờ các bác sĩ cũng ưu tiên hàng đầu là mình điều trị nội khoa, thưa Ngọc Quyên. Thứ hai nữa là điều trị bằng ngoại khoa. Thì đối với những bệnh nhân mà tái đi tái lại nhiều lần, và đặc biệt là do những cái dị tật ở vùng mũi như là polyp, là những cái cục thịt thừa ở trong mũi đó Ngọc Quyên. Thứ hai nữa là vẹn vách ngăn hay là quá phát cái cuống mũi, thì lúc đó chúng tôi sẽ áp dụng cái biện pháp ngoại khoa. Thì ngoại khoa thì hiện nay là dùng bằng cái phương pháp phẫu thuật nội soi. Đối với điều trị nội khoa thì kháng sinh là mình phải đặt lên hàng đầu, thưa Ngọc Quyên. Kháng sinh là nó là một cái chìa khóa giúp cho cái việc điều trị xoang mãn tính rất là hiệu quả. Và hiện nay thì Ngọc Quyên biết rằng nó có rất là nhiều loại kháng sinh có cái phổ rất là rộng, và cái tác dụng nó rất tốt đối với những cái bệnh lý về tai mũi họng nói chung và cái bệnh viêm xoang nói riêng. Tuy nhiên thì trong cái phạm vi chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức thôi, cho nên chúng tôi không có đề cập chi tiết từng cái loại kháng sinh một. Nếu mà quý vị có nhu cầu tìm hiểu
thì chúng tôi sẽ hẹn với quý vị vào một cái dịp khác. Chúng tôi sẽ có những cái chương trình chuyên sâu dành cho nhân viên y tế, thì qua đó quý vị có tìm hiểu được chi tiết hơn. Còn trong phạm vi này thì người bệnh không có nên tự ý mua kháng sinh để uống, mà quý vị phải có cái sự chỉ định của bác sĩ. Thì đối với cái liệu pháp kháng sinh á, thì ít nhất là mình phải dùng từ 7 đến 10 ngày sau khi mà các cái triệu chứng lâm sàng nó biến mất, thưa Ngọc Quyên. Cái thời gian điều trị trung bình là từ 10 ngày đến 2 tuần. Nhưng mà rất tiếc là đối với người bệnh của mình á, đặc biệt là với những người mà ở xa các bệnh viện á, thì người ta điều trị một vài ngày mà giảm bớt rồi thì người ta không có tái khám nữa. Chính cái đó nó làm cho vi khuẩn nó lờn thuốc là một. Cái thứ hai nữa là cái bệnh nó cứ tái đi tái lại liều nhiều lần, là do mình điều trị không có triệt để, đặc biệt là không có tuân thủ cái phác đồ của bác sĩ, thưa Ngọc Quyên. Thứ hai nữa là mình dùng các cái thuốc co mạch. Thì sau kháng sinh thì mình cũng phải dùng các cái thuốc co mạch. Mục đích của nó là để làm giảm cái phù nề cái niêm mạc ở xoang, và nó qua đó nó làm thông thoáng các cái khe xoang, nó tránh được cái sự bít tắc ở trong xoang. Nó cũng làm cho không có bít tắc thì cái tình trạng viêm nhiễm nó sẽ mau được phục hồi hơn. Thứ ba là mình dùng các cái loại thuốc kháng dị ứng. Thì Ngọc Quyên biết rồi là đa số những cái trường hợp mà viêm xoang nó có liên quan đến vấn đề dị ứng. Mà dị ứng thì nó rất là khó điều trị, thưa Ngọc Quyên, bởi vì nó phụ thuộc vào môi trường, vào cái nguồn dị nguyên mà người bệnh tiếp xúc. Nó có thể là người bệnh cứ lặp đi lặp lại cái tiếp xúc với cái dị nguyên đó, cho nên là mình phải cho người bệnh dùng cái thuốc kháng dị ứng, thưa Ngọc Quyên. Thứ tư nữa là nếu người bệnh có đau nhức nhiều thì mình phải cho người bệnh uống những cái loại thuốc giảm đau để kiểm soát cái cơn đau, như là paracetamol hay là ibuprofen. Thì những cái loại thuốc thông thường đó thì quý vị có thể tự ý ra ngoài tiệm để mua được. Còn đối với kháng sinh hoặc là corticoid thì quý vị phải có cái sự chỉ định của bác sĩ. Ngoài ra thì người ta còn dùng những cái loại thuốc nó tan đàm, nó loãng cái dịch nhầy ra, làm cho dịch nhầy nó dễ thoát ra bên ngoài, thưa Ngọc Quyên. Và thứ sáu là người ta dùng corticoid tại chỗ. Thì Ngọc Quyên biết là đối với lại các cái dạng xịt mũi đó thì nó sẽ làm giảm cái hiện tượng viêm rất là hiệu quả, và nó là một cái phương tiện vàng trong cái vấn đề điều trị viêm mũi do dị ứng, thưa Ngọc Quyên. Quý vị đừng có sợ là mình dùng các cái loại xịt như vậy thì nó ảnh hưởng tới cơ thể mình. Là quý vị cứ nghe nói là xịt mũi nó có corticoid hay là đề xa, với một cái lượng rất nhỏ thôi, các nhà sản xuất người ta tính toán để cho nó phù hợp với lại cái liều mà mình xịt tại chỗ, thưa Ngọc Quyên. Thì đối với những cái liều xịt tại chỗ, quý vị mà thực hiện đúng theo cái hướng dẫn của bác sĩ thì quý vị an tâm, không có sợ gì những cái loại mà corticoid xịt tại chỗ hết, thưa Ngọc Quyên. Còn hiện nay đó thì người ta còn có một cái loại xịt mũi tại chỗ đó, Ngọc Quyên. Người ta không có dùng corticoid mà người ta dùng một cái chế phẩm Ecotin 2%. Thì đây là một cái sản phẩm gọi là Allergen Spray. Đối với cái sản phẩm này đó thì nó không có corticoid, cho nên là người bệnh dùng rất là an toàn, Ngọc Quyên. Đây là cái sản phẩm Allergen Spray, nó là có cái hợp chất Ecotin 2%. Thì đây là một cái dung dịch để cho chúng ta xịt mũi, rửa mũi hàng ngày rất là hiệu quả, thưa Ngọc Quyên. Đó là các cái loại thuốc thông dụng mà các bác sĩ thường sử dụng trên một cái bệnh nhân bị viêm xoang mũi, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, thì còn có các phương pháp nào mà không dùng thuốc không ạ? Có, thưa Ngọc Quyên. Song song với việc dùng thuốc đó thì mình dùng các cái biện pháp không dùng thuốc rất là quan trọng, thưa Ngọc Quyên. Thứ nhất là mình dùng khí dung, dùng các cái loại xịt mũi như thế này như tôi vừa trình bày ở trên. Thì hiện nay trên thị trường nó có rất nhiều các cái loại dung dịch để rửa mũi xoang, Ngọc Quyên. Người ta có thể dùng nước muối sinh lý natri clorua 9/1000 để người ta vệ sinh mũi, hoặc là những cái sản phẩm như là Allergen Spray này thì nó không có corticoid, cho nên nó rất là an toàn khi mà chúng ta vệ sinh cái mũi của chúng ta. Thứ hai nữa là chúng ta làm sạch cái môi trường sống, đặc biệt là mình loại bỏ những cái yếu tố gây dị ứng. Ngọc Quyên biết là hiện nay đó thì người ta tiếp xúc với rất là nhiều khói bụi, môi trường nó ô nhiễm, rồi đặc biệt là cái con mạt nhà đó, Ngọc Quyên. Cái con mạt nhà thì mắt thường mình không nhìn thấy được,
mà nó lại ký sinh ở trên ngay cả những cái chăn nệm ra của chúng ta. Nếu mà chúng ta không vệ sinh thường xuyên thì nó sẽ sinh sôi ra rất nhiều. Ngay cả những cái người mà nói là không, gia đình tôi vệ sinh sạch sẽ thường xuyên thơm phức, không có sao mà có mạt nhà được, nhưng mà không phải Ngọc Quyên. Nó ký sinh ở trên cái tế bào chết của mình. Khi mà các cái tế bào chết của mình nó rơi ra đó thì cái con mạt đó nó ký sinh trên những cái lớp da, lớp tế bào chết của mình, và nó sinh sôi rất nhanh. 5-10 ngày mình không có vệ sinh ra nệm thì nó đã có thể nó phát sinh ra cái con mạt đó rồi. Tất nhiên là không phải là ai tiếp xúc với con mạt nó cũng gây dị ứng, nhưng mà hầu hết là nếu mà nhà mình có con mạt đó thì đối với những cái cơ địa mà dễ dị ứng là rất là hay gặp những cái trường hợp mà viêm mũi dị ứng do cái con mạt nhà. Thì đó là các cái yếu tố về môi trường. Các cái bác sĩ chuyên khoa người ta đã nghiên cứu, người ta thấy là nếu mà chúng ta rửa mũi đúng cách thường xuyên thì sẽ giảm được trên 50% các cái triệu chứng viêm xoang mũi, thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả. Đó là những cái phương pháp điều trị viêm xoang mũi không dùng thuốc, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Phương pháp mà điều trị ngoại khoa thì làm thế nào ạ? Đối với những trường hợp viêm xoang mãn tính tái đi tái lại nhiều lần, đặc biệt là đối với những trường hợp mà có những cái dị tật ở trong mũi như là polyp hay là như vẹo vách ngăn chẳng hạn, thì người ta sẽ chuyển qua cái phương pháp điều trị ngoại khoa, thưa Ngọc Quyên. Thì đối với lại cái điều trị ngoại khoa này đó thì chủ yếu là nó sẽ tạo cái điều kiện cho cái sự dẫn lưu từ trong xoang ra được dễ dàng hơn, và qua đó thì người ta cũng chọc rửa, người ta hút những cái những cái dịch tiết ở trong các cái xoang. Thì đối với lại điều trị bằng ngoại khoa đó thì hiện nay là cái phương pháp phẫu thuật nội soi là người ta áp dụng rất là hiệu quả, thưa Ngọc Quyên. Người ta không có can thiệp bằng những cái phương pháp mổ cổ điển như hồi xưa nữa. Cái phương pháp này thì nó áp dụng trong rất là nhiều trường hợp, như là mình có thể cắt các polyp mũi nè, rồi mình chỉnh những cái vẹo vách ngăn, hay là các cái khối u ở trong xoang mũi chẳng hạn, thì người ta đều xử lý qua nội soi được hết. Mà hơn nữa đó thì cái phương pháp mổ nội soi này thì nó ít đau đớn và cái thời gian nằm viện cũng ngắn hơn là cái phương pháp mổ cổ điển. Đối với lại các cái phương pháp phẫu thuật nội soi đó thì tùy theo cái nguyên nhân thì các bác sĩ sẽ đưa ra những cái cách giải quyết triệt để theo từng cái nguyên nhân. Thì hiện nay đối với lại cái phương pháp phẫu thuật nó rất là hiệu quả trong cái việc mà chúng ta xử lý những cái bệnh viêm xoang mũi mãn tính do các cái dị tật ở vùng mũi gây ra, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, xin bác sĩ có thể cho quý vị khán giả được biết là cách phòng ngừa bệnh viêm xoang mũi không ạ? Thực ra thì đối với lại cái viêm xoang mũi đó là một cái bệnh lý nó không có nặng nề, nhưng mà nó cứ tái đi tái lại rất là nhiều lần. Do đó mà việc chúng ta phòng ngừa đó, nó đòi hỏi cái sự quyết tâm của người bệnh, thưa Ngọc Quyên. Thì đối với người lớn đó, thì mình phải chú ý mình tránh cái sự nhiễm trùng cái đường hô hấp trên. Bởi vì Ngọc Quyên biết là cái mũi, cái xoang của chúng ta nó là cái cửa ngõ của cái đường hô hấp. Trước khi mà không khí đi vào thì nó phải qua các cái xoang, các cái mũi của chúng ta để nó làm ẩm không khí, làm ấm không khí, và nó lọc bớt những cái ô nhiễm như là bụi chẳng hạn, rồi một số các cái loại vi khuẩn. Đấy, thì cái cơ chế miễn dịch tự nhiên của các cái xoang đó nó ngăn cản bớt lại những cái vi trùng từ bên ngoài xâm nhập vào. Do đó mà nó chịu rất là nhiều cái áp lực. Nếu mà mình mà phải thường xuyên sinh hoạt trong cái môi trường ô nhiễm như vậy thì nó rất là có nhiều cơ hội để nó gây ra viêm các cái xoang đó. Cho nên là chúng ta phải phòng tránh được những cái bệnh viêm nhiễm đường hô hấp trên, và đặc biệt là chúng ta bảo đảm được cái vệ sinh môi trường, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Đối với nam giới thì chúng ta không nên hút thuốc, và chúng ta phải tránh được tiếp xúc với lại những cái nơi mà nó có nhiều khói bụi ô nhiễm, thì mình phải mang khẩu trang, mình phòng ngừa những cái nơi mà nó có cái mức độ ô nhiễm cao. Đặc biệt là cái dịp Tết này thì vào mùa xuân mà các cái loại hoa nó đều nở hết, cho nên là nó có rất là nhiều loại phấn hoa. Thì đối với lại những cái bệnh viêm xoang mà do dị ứng thì nó phát triển mạnh vào cái mùa xuân này, thưa Ngọc Quyên. Ngọc Quyên biết là phấn hoa là một trong những nguyên nhân gây dị ứng rất là nhiều người mắc phải, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Ngọc Quyên biết rồi, cái mùa xuân này thì Ngọc Quyên ra chợ thấy bây giờ tất cả các cái loại hoa nó đều khoe sắc, nó đều
nở rộ và nó phát tán rất là nhiều các cái phấn hoa. Thì đó cũng là một cái nguyên nhân nó làm cho chúng ta tiếp xúc với các cái dị nguyên. Thì đó cũng là nếu mà chúng ta mà là những cái người mà có cơ địa dị ứng thì mình cũng phải né tránh. Rồi những cái trường hợp mà nhiều gia đình bây giờ họ nuôi các cái thú cưng ở trong nhà như chó mèo thì mình cũng phải tránh những cái tiếp xúc với những cái thú nuôi, những cái vật nuôi đó, thì mình cũng giảm bớt được cái nguy cơ gây viêm xoang do dị ứng, thưa Ngọc Quyên. Còn đối với trẻ em á, thì mình cũng phải vệ sinh cái mũi họng cho bé nó đúng cách. Đặc biệt là mình phải thường xuyên sử dụng cái nước muối sinh lý để mình vệ sinh cái mũi họng cho các bé. Nếu mà mình có điều kiện thì mình mua những cái loại máy mà lọc không khí đó Ngọc Quyên, mình để trong phòng cho các bé, nó cũng giảm được cái sự hanh khô của không khí, nó giảm được những cái bụi mịn ở trong không khí. Rồi hạn chế cho các bé bơi ở những cái hồ bơi. Những cái hồ bơi Ngọc Quyên biết là những cái hồ bơi tập thể thì nó rất là ô nhiễm. Đặc biệt là người ta sử dụng cái chất clo, là cái chất mà để người ta khử khuẩn đó Ngọc Quyên. Nó rất là dễ gây dị ứng cái đường hô hấp của mình. Thì cái đó mình cũng phải hạn chế. Rồi mình phải cho các bé tiêm ngừa đầy đủ, đặc biệt là những cái bệnh lý về đường hô hấp. Đấy. Rồi không có để cho những cái người mà đang là bị viêm xoang, đang bị bệnh mà ôm hôn bé. Đấy, mình nựng các bé mà trực tiếp như vậy thì nó cũng có nguy cơ gây viêm nhiễm cho bé. Và đặc biệt là khi mà các bé mà có những cái triệu chứng như là hắt hơi, sổ mũi kéo dài thì mình đừng có tự ý mua thuốc cho các bé uống, mà các bà mẹ nên đưa bé đến các cơ sở y tế để ở đó các bác sĩ sẽ thăm khám và đưa ra cái biện pháp điều trị phù hợp cho các bé để tránh các bé rơi vào cái tình trạng viêm xoang mũi kéo dài và nó trở thành mãn tính, thưa Ngọc Quyên. Thì đó là những cái biện pháp phòng ngừa cho người lớn và trẻ em hiện nay, thưa Ngọc Quyên. Vậy là tôi vừa trình bày với quý vị về các cái phương pháp chẩn đoán, các cái phương pháp điều trị cũng như là một số các biện pháp phòng ngừa bệnh viêm xoang. Trước thềm năm mới đang đến rất gần rồi, quý vị thấy là mai bánh chưng bánh tét cũng đã được trưng bày ở đây, báo hiệu một mùa xuân đang đến rất gần. Xin kính chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng và thành đạt trong cuộc sống. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các phương pháp chẩn đoán, điều trị và cách phòng ngừa bệnh viêm xoang. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình mới nhất của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.